Xin chào các bạn, tôi là Min Xinh Gái. Công việc của Min là phụ trách nghiệp vụ bán cước tại Công ty Cổ phần Dịch vụ và Thương mại Quốc tế OZ Việt Nam. Trong clip này Min muốn nói về quy trình vận chuyển đường biển. Đặc biệt trong chủ đề này, Min sẽ tập trung vào hàng nguyên container FCL. Làm như thế nào để xử lý đơn hàng trong vận chuyển đường biển? Đây là việc quan trọng cho người mới bắt đầu và những người học nghề logistics để hiểu quy trình xử lý hàng hóa và chứng từ của nó. Trước hết, chúng ta hãy hiểu về quy trình logistics khái quát, sau đó bạn sẽ biết phải làm gì trong mỗi phần của quy trình. Đầu tiên, chúng ta cùng xem việc sản xuất trong nhà máy. Hiếm khi một cá nhân sử dụng container để vận chuyển. Nhưng một số nhà máy sản xuất hàng ngày và vận chuyển chúng ra nước ngoài mỗi tuần. Khách hàng của chúng Min cũng vận chuyển hàng bằng đường biển, bao gồm các bộ phận xe, giấy thực phẩm đông lạnh, sản phẩm da mỹ phẩm, phế liệu, chất liệu, vân vân. Sau khi sản xuất xong hàng hóa, nhà máy là bên sẽ gửi thông báo cho người mua ở nước ngoài. Lúc này sẽ được coi là thông báo chính thức, rõ ràng về số lượng container, ngày xuất hàng, nơi đóng container, nơi dỡ hàng, thời gian cắt máng và thời gian lưu hàng miễn phí. Dựa trên thông tin được thông báo, khách hàng chuẩn bị tàu, xe tải, thủ tục hải quan và xác nhận giấy tờ cần thiết. Về cơ bản, nhiều khách hàng yêu cầu dịch vụ trọn gói cho các công ty logistics, có lợi thế trong việc dễ dàng liên hệ với đối tác nước ngoài để làm thủ tục xuất nhập khẩu và kiểm tra những tài liệu cần thiết là đặc biệt quan trọng. Nếu có thông tin nào sai, đơn hàng không thể qua được khâu kiểm tra hải quan để xếp được lên tàu. Thêm vào đó, nếu chứng nhận xuất xứ gốc có lỗi, đơn hàng sẽ không được hưởng ưu đãi giảm thuế. Chúng ta cần chú ý đến những lỗi sai trên chứng từ. Để có thể đóng hàng, chúng tôi tới bãi container để lấy một cái container rỗng trong đó, vào buổi sáng hoặc tối hôm trước trong ngày đóng hàng xuất. Các khoang chứa cũng được gọi là khoang container. Bãi container chứa các container được xếp chồng và được dùng qua bởi nhiều hãng tàu, đã được dọn dẹp và sửa chữa. Khi lấy được một container rỗng, chúng ta phải cẩn thận với chất lượng của container. Một công có chất lượng thấp đôi khi vẫn được giao. Mặc dù chúng ta đã tìm được một container khác tốt hơn, dịch vụ của chúng tôi đảm bảo rằng lái xe sẽ kiểm tra chất lượng các container họ nhận và giao cho khách hàng. Khi container được chuyển đến nhà máy của khách hàng, chúng ta sẽ chất hàng lên chiếc container đó. Một khách hàng lớn có thể sử dụng hàng chục công mỗi ngày. Chúng tôi tính toán thời gian đóng hàng và quản lý lịch vận chuyển xe tải. Container sẽ rung lắc rất mạnh khi ở trên biển, nên điều quan trọng là hàng hóa không được di chuyển bên trong. Vì vậy, nó cũng phải được chèn lót cẩn thận. Chiếc container sẽ được vận chuyển đến cảng mà tại đó nó được xếp lên tàu. Thuật ngữ cắt máng được dùng cho thời hạn cuối của việc giao container tới cảng. Ngoài ra, container trở lại nghĩa là nó phải trở về cảng để được chở lên tàu. Trước khi xếp container lên tàu, việc cân trọng tải của container và làm thủ tục hải quan phải được hoàn thành. Như bạn thấy, bạn phải xử lý rất nhiều công việc trước khi hàng được chở lên một con tàu. Trong khi một số lượng rất lớn các container được tập trung một lúc, do đó, việc kịp thời cắt máng hết sức cần thiết, vì cảng vụ cần có đủ thời gian để sắp xếp đưa hàng lên tàu đúng thời gian. Khi container được xếp lên tàu, nó được nâng lên và xếp dỡ bởi một cần trục lớn gọi là cổng trục. Tổng trọng lượng của container là một vấn đề lớn vì nó sẽ được nâng lên. Một số khách hỏi, có phải một container 40 feet có thể mang gấp đôi so với một container 20 feet? Câu trả lời là nó không thể. Hãy nhớ rằng trọng lượng hàng hóa có thể bị giới hạn xấp xỉ tới 25 tấn, cho dù nó là công 40 hay 20 feet. Như thế này, rất nhiều container được chở lên tàu. Không gian trên tàu có giới hạn, như bạn thấy trong ảnh, tùy thuộc vào mùa cao điểm, nhiều khi khó giữ một vị trí trống. Vận đơn được phát hành khi container được chở lên tàu. Hãy xem qua quy trình. Vận đơn được phát hành bởi công ty forwarder và được gửi cho người xuất khẩu. Trong thời gian, thanh toán tiền hàng được thực hiện giữa người mua và người bán. Với trường hợp thả hàng bằng vận đơn gốc sẽ gửi trực tiếp vận đơn qua dịch vụ chuyển phát nhanh như DHL hay FedEx. Bên mua cần có vận đơn gốc để đổi được lệnh thả hàng. Container được xếp dỡ nhiều lần tại mỗi cảng trong quá trình vận chuyển. Tàu đôi khi bị trì hoãn do thời tiết. Nhưng chuyện này không thể xử lý được. Vận chuyển đường biển có thể mất vài ngày để đến nếu đó là vùng biển gần.
nhưng có thể mất tới 2 tháng nếu đó là tuyến dài như Nhật Bản tới châu Âu, trước khi tàu đến cảng. Thông báo được phát hành và gửi tới cho người nhập khẩu. Thông báo hàng tới sẽ có thông tin số chuyến, cảng dỡ và các loại phí tại cảng. Hãy xem xét kỹ quá trình nhập khẩu. Một người nhập khẩu phải làm theo ghi chú của thông báo hàng tới. Vì vậy số tiền đã được viết trong thông báo tới được trả cho một người vận chuyển. Cùng lúc với thông báo hàng tới, vận đơn gốc cũng sẽ được gửi tới. Nếu hợp đồng quy định thả hàng bằng vận đơn gốc hoặc là thả hàng bằng điện báo, bản sao được gửi cho người vận chuyển. Đổi lấy các khoản thanh toán thông báo đến trong quá trình nộp BL. Vậy nếu bạn là người nhập khẩu cần thanh toán tiền hàng theo thỏa thuận để có được lệnh giao hàng, để người nhập khẩu đi lấy container. Không chỉ việc thỏa thuận, mà việc hoàn thành giấy phép và thủ tục nhập khẩu cũng quan trọng. Các tài liệu như hóa đơn, phiếu đóng gói, chứng nhận xuất xứ gốc, manifest khai báo hàng nhập cảnh. Nếu không có vấn đề gì với thủ tục hải quan, họ sẽ cấp phép nhập khẩu, nhưng nếu không, thì sẽ cần kiểm tra. Khi đã có lệnh thả hàng và hoàn thành thủ tục hải quan, bạn có thể tới bãi công và nhận hàng. Một xe rơ móc sẽ tới bãi, và kiện hàng đã được dỡ xuống. Vậy là kết thúc giao hàng. Hãy nhìn lại từng quá trình nhé. Sản phẩm được sản xuất tại nhà máy, bởi yêu cầu sản xuất từ khách hàng. Bên cạnh đó là toàn bộ quy trình vận chuyển hậu cần. Tất cả các tài liệu cần kiểm tra, một công rỗng được lấy. Container rỗng được giao cho xưởng và hàng hóa được xếp lên công, lô hàng sẽ được giao đến cảng. Lúc này, chúng ta cần đưa công hàng đi cân và làm thủ tục xuất khẩu. Container được xếp lên tàu. Vận đơn được phát hành khi tàu rời cảng. Vận chuyển đường biển được hoàn thành. Chúng ta chuyển sang bước nhập khẩu. Thông báo hàng đến được phát hành 2 đến 3 ngày trước khi con tàu đến cảng. Người nhập hàng phải thanh toán các chi phí theo thông báo hàng tới. Lấy điện thả hàng từ công ty forwarder. Hoàn thành khai báo hải quan tại cảng. Lệnh giao hàng được gửi tới bãi và hàng hóa được giải phóng. Lô hàng có thể rời cảng. Cuối cùng, hàng hóa cuối cùng cũng tới tay người nhận. Bạn có thích điều này không? Nhìn bề ngoài có vẻ như hàng hóa chỉ cần xếp vào công. Nhưng có rất nhiều chứng từ cần thiết trong cả quá trình. Nếu có sai sót trong chứng từ, lô hàng sẽ không được vận chuyển trơn tru. Hãy hiểu và nắm rõ toàn bộ quá trình xử lý hàng hóa và chứng từ, để bạn có thể thuận lợi nhập khẩu hàng hóa.